bus. Nếu có cánh, chúng ta có thể bay không? Trời nóng quá. Giúp Qua Qua bay lên. Mình cũng có cánh, tại sao mình không bay được nhỉ? Chắc là vì đôi cánh của mình quá nhỏ. Giá như mình có đôi cánh to. Cho Qua Qua. Mình cũng có đôi cánh to này. Mình quá yếu để vỗ đôi cánh lớn này. Giá như mình khỏe hơn. Xin chào, cháu có muốn tập cùng chú không? Cháu cũng có thể mạnh mẽ hơn sao? Tất nhiên rồi, cùng đi đến phòng gym nào. Hãy tập theo nhé. Ba lần bên trái, ba lần bên phải, xoay cổ, lắc mông. Tuyệt vời, khởi động xong rồi. Tiếp theo, hãy nâng tạ nhé. Hãy đưa tạ cho Qua Qua. Hãy thử nâng tạ với Qua Qua. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ôi da, đau quá. Cố lên. Bài tập tiếp theo là ôi mệt quá. Hãy xem kết quả luyện tập của cháu nè. Hey, mình là siêu Qua Qua cơ bắp. Với đôi cánh lớn này, mình có thể bay cao vút. Chạm vào giúp Qua Qua bay lên. Mình đang bay, mình có thể bay. Ha, nhìn kìa, là chú chim đã ý đuổi theo. Đi thôi. Đừng lo, tớ không định ăn bạn đâu. Nhưng bạn...
cưỡi khắp nơi thế này không được đâu. Xin lỗi, tớ không cố ý. Cơ thể của mình không nhìn ị được nên mình phải ị khi bay. Sau khi ị xong, cơ thể của mình nhẹ hơn và có thể bay được cao và nhanh hơn, thấy chưa? Lại nữa rồi. À, thì ra là vậy. Tớ sẽ tha thứ cho bạn. Hả? Mây đen sao? Không, là một đàn chim kìa. Chạy đi, cơn mưa ị sắp tới rồi. Mưa ị sao? Cuối cùng mình cũng né được. Nhưng mệt quá, mình không còn sức nữa. Bộ lông vũ của mình đâu rồi? Cháu rất xin lỗi. Trông quen quen. À, bộ lông vũ của mình. Ôi, của bác đây. Thử khoác lên xem nào. Wow, mình có thể bay lại rồi. Dù mình có mạnh cũng không thể bay được với đôi cánh nhỏ xíu này. Cháu cũng muốn bay à? Bác có thể chở cháu bay cùng đấy. Đây là một chú đại bàng, nó có một cái mỏ giống như cái móc câu. Các chú đại bàng đâu rồi? Hãy đi tìm chúng. Mình tìm thấy chúng rồi, đại bàng sống trên ngọn cây cao. Những chú đại bàng con đang học bay. Chú đại bàng con hơi sợ hãi, đại bàng mẹ đang cổ vũ chúng bay. Kéo chú đại bàng con đừng đấm vào cây. Chú đại bàng con cuối cùng cũng học được cách bay rồi. Tốt lắm. Đại bàng ra biển để tìm thức ăn. Hãy tìm loài cá này. Ồ, chú đại bàng nhanh thật đấy. Hãy tìm loài cá này. Chú bắt được một con cá rồi. Tuyệt vời. Hãy tìm loài cá này. Bắt được thêm một con nữa. Hãy tìm loài cá này. Ồ, chú đại bàng nhanh thật đấy. Hãy tìm loài cá này. Chú bắt được một con cá rồi. Tuyệt vời. Hãy tìm loài cá này. Bắt được thêm một con nữa.
đẹp lắm, nhiều cá thật. Đại bàn bố đã kiếm được rất nhiều thức ăn. Tất cả đại bàn con đã được ăn no nè, chồng chúng thật vui sướng làm sao.